out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please send a wonderful Dharma will to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh duyên diệu vào luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly cố đạt lạc, tốt chư vô sanh. How much of the blessed, noble, and perfectly enlightened one? Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye A La Hô Đi Sa Miao Sâm Pô Tô Xế. Nam mô Ta Tắc Tha Tô Già Đa Gia A La Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear. I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus one, true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou shi yan jie ru lai chen shi. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left Home people, and all of you good know advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父、上人、各位出家人、各位上智sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, quý thầy cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 2nd of July 2017. We are resuming our lecture of the Heart Sutra. Hôm nay chúng ta tiếp tục cái kinh Tâm Kinh. There are some new people here. Có mấy người mới tới. So I'd like to spend a few minutes explaining to you our idiosyncrasies. Nói theo ông vài phút nói cái vị nghe ta sẽ làm cái chuyện này. What we do at our system is something called the requesting a dharma. Trong hệ thống chúng ta thì có cái pháp gọi là pháp thỉnh pháp. It's the only place I know of that has this kind of dharma. Thì cái hệ thống là cái hệ thống duy nhất mà thầy để ý mới có cái pháp như vậy. I've been to many temples, Vietnamese, Chinese, Taiwanese, you name it. Ta tới nhiều chùa khác nhau lắm. Không thấy cái chùa nào làm như vậy. First of all, there are very few places that have Dharma speakers. Thứ nhất, có rất ít thầy cô và giảng kinh. Okay. And number two, if they do explain the Dharma, they don't have this kind of request of the Dharma. Mà nếu có giảng kinh đi nữa, giảng pháp đi nữa, thì họ không có cái pháp thỉnh pháp như vậy. And you notice that this request Dharma here is, I believe, was crafted by my late teacher, a Chinese teacher. Thầy viết cái này là cái thỉnh pháp, cái pháp này của ngài Tiên Hóa, ngài đem tới xứ Mỹ này. And thank you very much. Let me explain to you the rationale behind it. Giảng cái vị sơ như vậy. Look, go through on the slide number 1 here. We don't have slide numbers here, do we? We should have slide numbers. That this happens because of two things. Cái chuyện mà nói pháp á, nó xảy ra được tại nó hai cái nguyên nhân.
The two causes that bring about the speaking of the Dharma. Okay? Number one is what? Number one is your respectful mind. Thứ nhất là cái tâm cung kính của quý vị. Because if you request the Dharma without being respectful, the Dharma will not be dispensed to you. Quý vị phải nhớ rằng cái Phật Pháp á, chỉ cho quý vị ban bố cho quý vị với điều kiện cái tâm quý vị thành kính, cung kính mới là ban. If you're not respectful, the monks and nuns don't have to speak Dharma to you. Nếu quý vị thiếu cái lòng cung kính, mấy thầy mấy cô không cần phải giảng pháp cho quý vị nghe. Okay, it's unlike Western education where you pay for your classes, you go in and the professor needs to teach you. Nó khác cái nền giáo dục của người nhân loại, của cái thế gian. Là quý vị bỏ tiền, bỏ trả cái tiền học thì mấy ông thầy giáo sư phải dạy quý vị. Okay. In Buddhism, the only requirement you don't have to pay anything. Phật giáo mình không cần trả tiền gì hết. There's no such thing as paying $25 to get in, and because it goes towards paying for the convention center. Không phải như là Phật giáo mình là mình mướn cái chỗ xong rồi mình phải sạc tiền quý vị để mà gỡ lại cái tiền rent. No such a thing. If the Dharma speaker speaks, the only form of payment required of you is the mind of respect. Bên Phật giáo chúng ta nói pháp là với điều kiện là quý vị tâm cung kính rồi, không có tiền bạc có gì hết. Alright? Any problems with that? Am I wrong? Huh? Freebies, a free lunch, miễn phí mà. Okay? It's very cheap. The Dharma is very cheap. Phật pháp đúng á, nó chân chính, nó rất là rẻ tiền. If you want to learn how to lose weight, how to chase women, you have to pay. Quý vị muốn xuống ký, học xuống ký, về học cua mấy ông thì quý vị phải trả tiền. But when you learn the Dharma of liberation, if you want to learn how to become enlightened, thì quý vị muốn học lớp với cái pháp giải thoát, đắc giác ngộ thì nó miễn phí. It's all free. Alright? Is that clear? That's always the tradition of Mahayana, cái đại thừa chúng tôi, cái truyền thống như vậy. And what's the second condition? Chuyện thứ nhì là sao? The Dharma is spoken to you because it's out of compassion. Cái pháp nó được truyền cho quý vị tại vì cái tâm từ bi của cái người pháp sư. Okay, it's not to become more famous, không phải nói pháp để mà trở thành nổi tiếng hơn. Even though it helps, có giúp được một tí, nhưng mà it's not the main thing. Okay, what does compassion means? Compassion means that actually, if the Dharma speaker has no compassion for you, then the Dharma given to you is not as profound. Nói cách khác, cái người nói pháp mà cái tâm mà càng từ bi chừng nào, cái pháp càng thâm sâu chừng đấy. Okay, and that's what's wrong with the other Dharma speakers. Okay, you speak Dharma because you see so much suffering. Do nói cái gì thầy nói cái gì nghe. Mấy cái người pháp sư tao nói pháp cái gì tại thấy cái vị khổ quá mới nói pháp cho cái vị nghe. The Dharma masters speak Dharma to you because you see they hope to relieve your suffering. Okay? That's why they speak Dharma. Họ nói pháp tại họ muốn cứu khổ, cứu nạn cho quý vị. Alright? In fact, you know, in some cases you listen to Dharma, actually your pain and suffering and your difficulties can dissipate. Ngồi nghe pháp không, cái khổ sợ quý vị, cái nó sẽ vơi, và cái gì khi cái tai nạn nó gì khi nó được nó nhẹ bớt, nó gì khi nó biến mất luôn. That's out of compassion. They see it, okay? Because the Dharma is not only speaking to you, but also spoken to your debtors, your creditors. Tại vì nói pháp nhưng mà không phải riêng cái vị nghe, cái người chủ nợ cái vị nó cũng nghe nữa. Alright? Right. And second line here
the Sacred Assembly and all living beings, nói là mình nói pháp mà riêng cho quý vị không, mà nói cho tất cả chúng sanh nữa. The Dharma is spoken not only to you, but for all living beings, meaning the invisible beings you're not seeing, những có nghĩa là những cái người, những cái chúng sanh vô hình mà quý vị không thấy được. And as well as the people on the internet, of course. Đương nhiên là phải nói cho người trên mạng nữa. Okay, very important. People on the internet. And of course, everyone else that in the future who were listening on the various means. Không phải Thầy Thiên, những cái người như nhà ngài mà ngài Hòa thượng Thiên Hóa ngồi nói pháp cho không phải riêng người có mặt ở đó, mà những cái người trong tương lai nữa. The great Bodhisattvas like Master Shane Hoa, they spoke Dharma for not only for the people present there, but also the people in the future. Okay? All right. And line number 3, turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us. Làm ơn chuyển pháp luân để mà dạy và hướng dẫn chúng tôi. Turn Dharma wheel is English parlance, jargon. Chuyển pháp luân là cái danh từ Phật giáo mình. It means please speak the Dharma to us, explain the Dharma to us. Okay, chuyển pháp luân chỉ là giảng gì, nói là làm ơn giảng pháp cho chúng con nghe. Okay, to teach and guide us, để mà dạy. To teach, dạy cái gì? Teach you something you don't know before, dạy cái gì quý vị không biết. Okay, and guide us, và hướng dẫn. What does it mean guide us? Hướng dẫn nghĩa là sao? What does it mean guide? Linh. Hướng dẫn nghĩa là sao? What does guiding mean? He doesn't know. See? Never asked, never had a guide before. Chưa có ai hướng dẫn ông hết. Anyone has a guide before? Có ai có hướng dẫn viên chưa? Yes, Sarah. You don't get lost. Đừng lạc đường. Anyone else? Yes, hiking. Show the way. Dẫn đường đi. Yes. The other a Korean. I'm sorry, not Japanese. A Korean princess. Yeah. Got GPS. Yes. Anyone else? Why? What does guide mean? Why do you get a guide? Kiếm cái người dẫn đường làm cái gì? How to get there? Làm sao tới đó? Okay. You see the pressure? Quý vị thấy áp lực dễ sợ không? Are we there yet? Like Lũng says, are we there yet? Are we there yet? Tới chưa? Chừng nào mới tới? When are we going to get there? Because it's assumed that you know the way. Tại vì có nghĩa quý vị phải biết đường chứ. Right? You know, when you go to Europe, Shana, did you get a guide? No, you cheat. So that's why you don't get a guide. Typically, when you travel, you get a guide, so it saves you time, you know, for your safety, for your enjoyment, for your education, all those good things. It's worth it. Why didn't you get a guide? Quý vị thấy mình du lịch đó, thời gian nó ngắn hạn, thành mình muốn kiếm một cái người hướng dẫn viên để ta chỉ mình tới chỗ nào có thịt bò ăn ngon, bít tết ăn ngon, tôm hùm ăn ngon, ok, có bào ngư bự. Như vậy đó, để mình đỡ tốn thì giờ mình an toàn hơn, mình thưởng thức những cái mình nên thưởng thức, cái đặc sắc của nó, right? Agree? So it actually pays to have a guide. Okay? No, but in Buddhism, in Phật giáo mình, what is this guide here? This guide here means that this person knows the way to Nirvana. That's the bottom line. Cái bên Phật giáo mình hướng dẫn viên nghĩa là sao? Cái người này biết đường tới, dẫn quý vị tới được Niết Bàn. Nirvana. Oh yeah, you young men are laughing back there. Nirvana? No, it's not Havana. It's different. Okay? The Nirvana is quite far from Havana. Okay?
Mấy cậu sau này cười khúc khích nó trời, cái niết bàn giống như là Havana bên nước Cuba vậy đó. Okay? No, Nirvana is where the girls are most beautiful. He's interested. Nói niết bàn cái chỗ mà gái đẹp. Nhỏ cười khúc khích ngay lập tức. See, Nirvana is where you be so happy with or without girls. That's possible. Yes. He's laughing again. I know their weaknesses. Thầy nói niết bàn ở chỗ đó gái đẹp. Nhỏ nó cười khúc khích ngay lập tức. Xong rồi thầy phải quay lại nói chỉnh nó lại. Không có đâu. Niết bàn cái chỗ mà con sẽ rất là hạnh phúc. Có hay không có gái đẹp vẫn là hạnh phúc như thường. That's possible. Yes. Okay. So anyway, but we prefer to have people. Yes. Okay. Never mind. So this person here. This is why my master is, to me, one of the most unpleasant teachers I found. Tại vì đối với thầy, vì những cái câu nói mà thầy mỗi lần mà thầy nhìn thấy Ngài Tiến Hóa, thầy thấy một cái người rất là khó tính. He says that, you sit up here, có nghĩa là những người ngồi nói Pháp. He says, you need to teach us, you phải tìm cách mà dạy. You have to find a way to teach us. Okay? That's what he's saying. Cái bài nó nói như vậy đó, câu kệ nói như vậy. Phải tìm cách mà dạy chúng tôi biết. Sometimes it's joke, sometimes nhiều khi phải nói đùa, sometimes it's sometimes it's a stick, nhiều khi là phải roi, phải vọt, okay? Nhiều khi phải nịnh hót nữa. Yes, okay. Thành ra dạy. Teaching is not beyond. Cái dạy nó đủ hết. All kinds of ways you need to do to teach people, okay? And to guide them, và hướng dẫn cho họ. Hướng dẫn có nghĩa là cái việc phải biết con đường. To guide meaning you know the way, and that's why this monk here, okay, he is reminding us, Dharma speakers, Ngài Tiến Hóa Ngài dạy chúng tôi đó là tìm cách dạy và tìm cách hướng dẫn, có nghĩa là phải biết đường. He says you better know the way to Nirvana. Phải biết đường ta biết niết bàn mới dẫn ta được. If you don't know, how can you guide them? Không biết đường sẽ dẫn được, right? That's why if you want to know the way to Nirvana, go to the Hưng disciples. Thành này nói thì đính chính cho quý vị biết. Nếu quý vị muốn biết đường tới niết bàn, phải không bà cụ? Thì tới đấng đệ tử Ngài Tiến Hóa, họ sẽ biết đường tới niết bàn. Thì họ sẽ biết đường dẫn quý vị tới. I'm just borrowing his teaching. Thầy chỉ là mượn cái pháp thôi, chứ còn để nhắc quý vị. I'm using this opportunity to remind you that you need a real good guy. Nhắc quý vị biết, muốn cần một cái người mà hướng dẫn viên giỏi đó. Qua mấy cái ông Vàng Vật Thành họ giỏi lắm. Go over the CTTB, they're much better. Okay? But until then, I bring you a little bit closer. Thầy cố gắng dẫn quý vị tới gần hơn tí thôi. Alright? So it's a lot of pressure in Dharma speakers. Thành là cái Ngài Tiến Hóa, Ngài ác dễ sợ lắm. Thành thực nói cái gì đó. Mỗi tuần mà đọc cái câu kệ này, ngồi nó mà run. I mean, every week I sit up there and I said, and you put your hand together and say, oh, please teach and guide us. Shall I tell them the truth? All right. How to end birth and death, leave suffering and attain bliss. Niết bàn là tới đó cái vị sẽ liễu sanh tử và sẽ lìa cái khổ, liễu cái khổ và không bao giờ khổ nữa, và luôn luôn sẽ được cái an lạc. When you get there, you will transcend birth and death. You will never suffer again, and you will attain bliss, the kind of bliss you never experienced before. Khi mà quý vị tới được niết bàn đó, cái sự an lạc đó, nó không thể tưởng tượng được, chưa bao giờ quý vị có được như vậy. Okay? It beats,
all the sensual pleasure. Cái niết bàn, cái sung sướng này còn hơn tất cả những cái thế vui của dục lạc của thế giới mình. Much better. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? If you get there, you will what is called, you will be liberated. You'll be no longer subject to birth and death. Tới đó rồi đó, đắc được niết bàn, quý vị sẽ lìa cái sanh tử, thoát khỏi cái vòng sanh tử, và sẽ gọi là đắc được cái vô sanh. Okay, it's a non-birth. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So that's what we do. That's what we're trying to do every Sunday afternoon. Chiều này Chủ nhật này chúng ta cũng cố gắng làm như vậy. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Only in Masashinawa that you would Dharma temples can you find this kind of Dharma. Nên quý vị thấy mấy cái đạo tràng Ngài Tiến Hóa, học đệ tử Ngài Tiến Hóa mới có được những cái cơ hội như vậy thôi. Okay? Học cái pháp giải thoát này thôi. All right. Now we go to the Heart Sutra. Giờ chúng ta bắt đầu giảng cái tâm kinh như okay. We are presently on slide 289. I don't know if it's the right one. Không biết có đúng hay là sai. It's been a month, I don't know. Quên rồi. Okay. Speaking of Nirvana, speaking how coincidental. Cái chuyện nó cái hy hữu dễ sợ. Sáng nó nói Niết Bàn, chiều nó giảng thêm Niết Bàn. This morning somehow we mentioned Nirvana, and this afternoon we get to continue discussing it. Duyên hay thiệt. Fascinating. What a coincidence. Nirvana has 3 kinds. Như sáng nói sơ sơ rồi đó, Niết Bàn nó có 3 loại. Okay? Sometimes you get lucky. The first one is with residue. Thứ nhất cái Niết Bàn, gọi là Niết Bàn mà có hữu dư. This is the kind of Nirvana that the two vehicles, the Arhats and Pratyeka Buddhas can certify to. That is, they transcend the birth and death of the body. Bên cái Niết Bàn hữu dư này là cái loại Niết Bàn mà bên nhóm Thanh Văn là Bích Chi Phật và A-la-hán đó, họ đắc được. Họ chứng cái Niết Bàn này thì họ sẽ liễu cái sanh tử của cái thân của họ. Okay? Thì sanh tử cái thân nghĩa là sao? What does it mean that you transcend the birth and death of the body? Meaning that you no longer be born and in cycle of birth and death. Nghĩa là quý vị không còn cần sanh tử. You never have to go through birth and death again. Quý vị không bao giờ cần sanh tử nữa. Okay? You could choose to. Okay? Quý vị có sự lựa chọn. Quý vị có thể chọn làm sanh tử. Hoặc quý vị nếu không muốn sanh tử là không bao giờ sanh tử nữa. Okay? You can also choose to undergo birth and death again, or you can choose not to ever undergo birth and death anymore. Okay? That's what it means. Okay? The second Nirvana, cái loại Niết Bàn thứ nhì, is a Nirvana without residues. Okay? Cái Niết Bàn thứ nhì là loại Niết Bàn mà vô dư. What does it mean? Nghĩa là sao? The Arhats and Pratyeka Buddhas, bên A-la-hán và Bích Chi Phật đó, thì họ chỉ lo cái sanh tử của cái thân của họ. They are primarily concerned with the suffering of the body. So they want to transcend the suffering of the body. Họ muốn liễu sanh tử của cái thân này. So far so good. They're incredibly wise. Họ rất là có trí huệ. They realize that this existence is full of suffering. Họ thấy rằng cuộc sống nó toàn là khổ không. Okay? Young people, they don't realize they're suffering yet. Người trẻ thì không biết là khổ. Okay? The young ladies here, okay? Young men here, người trẻ, you still are relatively happy. Okay? Họ trẻ họ chưa hiểu cái khổ là gì.
Not until you become older and you have to be responsible for your own life. So khi lớn lên mình mới thấy là cái trách nhiệm của cuộc đời của mình. Okay. And then you be responsible for your family, phải lo cho gia đình của mình. Okay. And it's a lot of suffering. Nó rất nhiều là khổ. So the aha to realize that the human existence, secular existence, is so full of suffering. That's why they're not attached to it. Người A-la-hán Ngài thấy rằng cuộc sống nó khổ quá đi, thằng Ngài không có tham sống. Okay. And however, once they are certified to Nirvana residues, mặc dù Ngài A-la-hán đắc quả A-la-hán rồi đó, Ngài vẫn còn có một cái sanh tử. They still are subject to the birth and death. Ngài vẫn còn cái sanh tử của cái tâm của họ. Okay. The mind is still subject to birth and death. Okay. Cái tâm, we're not talking about your conscious mind. We're talking about the very low level subconscious, where they still give rise to these very subtle thoughts. Tại vì Ngài A-la-hán khi đắc kết quả A-la-hán với Bích Chi Phật rồi đó, thì mặc dầu họ không suy nghĩ nữa, on the surface they no longer think, họ không còn suy nghĩ nữa. They can sit there and they don't think at all. Họ ngồi đó, họ không nghĩ gì hết. Okay? Maybe they sleepy a little bit, nhiều khi buồn ngủ một tí thôi chứ còn họ không nghĩ. Okay? And they close their eyes. Ngủ gật, nhưng đều không có suy nghĩ. They don't think at all. Okay? Unlike the lady here who's worried about the daughter in Hawaii and so on. Những cái cô này lo suy nghĩ về biết con mình ở bên Hawaii nó ra sao, nó có hạnh phúc hay là không. Is she happy? Is she unhappy? You know? Or my daughter, can she make it to a good university? Hoặc cô nói là con gái tôi không biết nó không biết nó vào cái trường đại học tốt được hay là không. My God, you know. So you have these thoughts, these desires that arise, that make these thoughts arise in you. Tại vì quý vị còn những cái tham muốn, thành tư tưởng nó khởi lên. You still, normal people, ordinary people, they still have desires. Bên người phàm phu, quý vị còn cái sự tham muốn. Thành vì cái tham muốn nó, tư tưởng nó khởi lên. You realize after you do chant, you realize that your thought arisal can be traced back to your desires. Thì quý vị khi mà tu thiền, quý vị từ tới trình độ cao rồi quý vị thấy rằng cái tư tưởng nó khởi lên đó, tại nguyên nhân nó là cái dục vọng của quý vị. Cái nguồn gốc của cái tư tưởng nó khởi lên đó là cái dục vọng của quý vị. If you get to a higher level of chant, you begin to see a connection between that. You have a thought, it's tied to a desire. Okay? Mỗi tư tưởng nó khởi lên đó, là nó liên hệ tới một cái sự tham muốn của mình. Okay? You see this? Okay? And that's why you do chant. Thầm mình thiền như vậy. A young lady, you sit there. And then one day you see that, you know, quý vị sẽ thấy là nó có sự liên hệ giữa cái tư tưởng và cái dục vọng của mình. There's a clear connection between your thoughts and your desires. That's why you need to do chant to see clearly. Người thiền từ từ sẽ thấy được cái rõ ràng dễ sợ lắm. You don't see it yet, keep on practicing. Chưa thấy được, cứ. Can you see it? Anyone see it? More chant is for everyone. Quý vị phải tới tham dự thiền thất nhiều hơn tí nữa. Okay? More chant you see the connection. Sẽ thấy rõ ràng lắm. Sao bà cụ không tới theo thiền thất? How come she didn't? Hả? Cái bài sao? Okay? But before you can see the connection, you have to have no more leg pains. Muốn thấy cái đó, muốn thấy sự liên hệ giữa cái dục vọng với là cái tư tưởng mình đó, là quý vị phải không đau chân, ngồi không đau chân nữa. Okay, you have to sit there and have no more leg pains.
Okay. Yes, sir. How do you cut it off? What? How do you cut off the desire? Why do you need to cut off desires? Làm sao mình cắt được cái dục vọng mình? Where is the desire come from? Dục vọng từ đâu tới? Huh? Right? Your brains, right? Cái cô nhỏ nhỏ này, phải không? Dục vọng từ cái óc mình là hỡi đó, right? I want new clothes. Tôi muốn áo quần mới. Yes. Okay. I want more sales. Yes, Shana. I want more sales. Dục vọng từ óc mình tới, right? Your desire comes from your brains. Yes or no? Right? Thế bây giờ cảnh con nghĩ bây giờ dục vọng từ óc mình nó tới, mình làm gì bây giờ? You want to cut it off? Cái ông này cũng muốn cắt. She said, cảnh said, take your time, take your time. Cắt cái phục nó hết ngay, cut it, it's gone. But it hurts, nó hơi đau một tí. There's a way to do without pain, sort of. It starts with leg pains and then, never mind. How do you get rid of desire? Làm sao bỏ cái dục vọng bây giờ? How? Please tell me. All the men are laughing. You crazy? You're getting rid of desires? Are you crazy? There's football. There is beer. There is, peanuts. There's, and you want to get rid of it? Are you crazy? Mấy cái người đàn ông ta cười khà khà. Ta nói ông thầy này khùng tới nơi rồi. Ta có đá banh này. Ta có bóng rổ, bóng tròn này. Rồi còn có bia này. Còn có rượu chát này. Còn có champagne này. And there's always, never mind. And you want to get rid of it? Sao bỏ được? Come on. What kind of nonsense is this? Why would you want to get rid of it? Tại sao bỏ làm cái gì? Tại sao bỏ? Tại sao bỏ dục vọng làm cái gì? Why do you want to get rid of your desires, Anthony? Why? He doesn't. That's why he doesn't know. Right? Tell me of a desire you want to get rid of. None. Right? See? That's why he's not willing to get rid of desire. Hỏi cái câu này, em muốn bỏ cái dục vọng nào? Nó đâu có muốn bỏ cái nào nó cũng tốt. All his desires are good. Right? So why would you want to get rid of desires? Bỏ làm gì? Temptation. Oh, it looks like this man has a lot of problems. Sự cám dỗ. That's right. We lose control. The nature desire is that the more you think about it, the more you lose control. Nhưng mà càng ngày mình càng nghĩ tới, càng ngày mình mất cái tự chủ mình đi. Okay? And that means suffering. Desires ultimately comes down to suffering. Lý do mà quý vị có cái dục vọng đó, cuối cùng cái dục vọng nó khiến quý vị khổ sở. Yes or no? Those are full desires who realize that all the desires bring more suffering than pleasure. Tất cả những cái loại dục vọng nó làm cho chúng ta khổ nhiều hơn là sung sướng. Cô Kim Điện hiểu. Kim Điện doesn't understand. Okay. People like the Catholics praise love. Người bên Thiên Chúa giáo ta nói là cái tình yêu là hay nhất. Okay, these Catholics, you go to the church, they say, oh my God, love God, yêu Thượng Đế. Yes, yeah, love God, yêu Thượng Đế. Okay, in Buddhism, we don't say love the Buddha. Phật giáo mình không nói là yêu Phật. Okay, love your girlfriend, yêu bồ. Love your boyfriend, yêu bạn trai. Okay,
And they think it's a wonderful thing to have the experience. Họ nghĩ cái đó là chuyện tốt. And as you get older and older, you realize love is a lot of pain and suffering. Okay, sau khi càng lớn tuổi càng thấy càng yêu càng nhiều, càng khổ càng nhiều. Okay, the more you love, the more children you have. Càng yêu càng nhiều, con nít càng nhiều. Oh my God. Con nít nhức đầu dễ sợ. I don't know about you, but you know, children, you know, close your eyes a little bit, please. Lucky. This is kind of adulterating. Children are so much trouble. Con cái sao nó nhức đầu quá đi. Okay. Anyway, so in a short answer to your question is why? How do you get rid of desire? Làm sao bỏ cái dục vọng? Most people are able to get rid of desires once they realize desire is suffering. Cái điều đầu tiên hết á, quý vị phải thấy là cái dục vọng là cái khổ chứ không phải sướng đâu. It's not pleasure. Desire brings on more suffering than pleasure. Cái dục vọng nó đem nhiều cái khổ hơn là cái sướng. Yeah. Ask the ladies, hỏi những cái bà này. Okay? They're so happy when they fall in love. Khi mà họ yêu một cái là họ rất là sung sướng. Yes, they glow. Huh? Yes or no? Trời, mặt mày sáng, tươi tỉnh, đẹp như hoa hồng. Okay? Yeah. They glow. They're as beautiful as a rose in the morning. Okay? No? Never been in love like that? Oh, poor we. So they're in love. Yes, Sarah. She has been like that before. I'm just wondering that desire sometimes goes with laziness. How would you balance? No. You're talking about woman perspective, love, right? Or you're talking about men? It's slightly different. Oh, you talk well. We still talk about love. We talk about women and love. Yeah. You know, it's later. But we still talking about women in love. Okay. Mình nói là cái chuyện bằng women in love và phụ nữ yêu thương. They glow. No, the pink hair, and they look so happy. They're so pretty. Đẹp dễ sợ lắm. It's so fascinating, you know. Have you ever that though? Huh? Young man, you see in the future when your girlfriend's in love with you, look at you. Oh, they're so happy, you know. That's how women are in love. And then what happened? They get married. Yeah, xong cưới chồng. And then what happened? Okay, rồi họ bắt đầu ăn. You know, that's what happened when they are in love. They eat. And then guess what happened? No, not yet. Thầy nói là bắt đầu là họ yêu đương họ hồng hào đẹp đẽ như sự mắt phát quang, dục đẹp như hoa hồng. Xong rồi làm hôn nhân cưới nhau. And then cưới nhau xong bắt đầu ăn nhiều. Okay. And then what happened, Alan? What happens when the women start eating too much? No, the men become unhappy. They married a size 4, and then sorry. Thầy nó đùa cái gì chứ. You know a size 4 here, boys? A size 4. Walk into a female clothing store. Can I look at a size 4? And then ask, can I look for a size 10?
I'm kidding, of course. I'm kidding. You know, thầy nói đùa cái gì chơi. So what happened is that, you know, the point I'm making is that love here, it changes from love, and then it changes to suffering, and then it goes back to love, and it changes to suffering constantly. Thầy nói tôi đùa cái gì chứ vui vậy thôi. Thì ra cái vị nhìn thấy cuộc đời của mình á. Okay? And look at the old lady back there. Như cái bà cụ kia, hỏi bà cụ chứ không? When I asked her about her life, she said, I was in love, and then I learned to hate my husband, and I learned to live with my husband, because I'm, you know, have a family, have kids now. Này nọ. Cái vì thế, cuộc đời con người đó, phải không bà cô? Đầu mình yêu đương ổng á, rồi sau rồi mình she can't hear me. Anyway, so this love thing here, it actually, it's nice when you're in love, but when you fall out of love, it hurts a lot. Okay. Sự thật là cái gì mà yêu thì rất là sung sướng, mà khi mà mất tình yêu rồi nó khổ dễ sợ. Yes or no? Okay. And you remember, who remember more suffering? Sao cô? Sao vậy? Đừng nói chuyện yêu đương. Okay. Không sao, chuyện yêu đương không quan trọng, cô về đi. Không sao đâu. She needs to go home. I said, we're talking about love. It's too late for you. Trễ rồi. Sư cô là trễ quá rồi. Không sao. So where was I? Love. Yêu đương là we all wide awake, ai còn mắt mở thâu láo. Usually, guys, this time everyone. Even here, this guy even is awake. Master Xianche is interested. Usually he's like, and look at the guy back there. Xianke. Anyway, yes, ma'am. Yêu nhau 3 tháng, lấy nhau 3 năm, sau đó thì nợ nhau 30 năm. What? Yêu nhau bao nhiêu? Yêu nhau 3 tháng. Yêu nhau 3 tháng. Lấy nhau 3 năm. Lấy nhau 3 năm. Nợ nhau. Nợ nhau 30 năm. 30 năm. 30 năm. So you love you love for 3 months. You get married for 3 years. You get married to 3 years. And you are like a burden of karmic things for 3 years. And you take on a mortgage. Xong mình phải trả tiền nhà. Thay vì ngồi chơi đừng có đụng vào cái là lửa đó em. Chọc vào cười thôi chứ còn đụng là chết á. Nó đông lắm. Master Chin is about to make more comments about, about food. And I said, it's not something you want to delve into because we are outnumbered. Okay, yeah. Okay, so anyway, so the doctor, the doctor says, you love for 3 months. You're in love for 3 months. You stay married for 3 years, and then you get into debt for 30 years. Okay, yêu thì yêu 3 tháng. Lấy nhau 3 năm, xong rồi nợ nhau 30 năm. Okay, all right. So, but so we talk about, we're going back to the point here, trở về cái vấn đề. When the first requirement is that you need to realize that this desire is undesirable.
Nói một cách đàng hoàng lại là cái vị bỏ được cái tham dục của mình là tại vì thấy cái tham dục của mình là cái khổ, nó không tốt tí nào. It's not good for us ultimately. Okay? You love for 3 minutes and you regret it for 30 lifetimes. Thầy thì hơn cái cô này nữa. Thầy nói là quý vị chỉ yêu nhau có 3 phút thôi và tiếc 30 kiếp. Yes? You have a question, ma'am? Yeah? You stay out of it. How do you get out of love? I'm the last person who want to ask because I'm very, very abject failure. Go. You look at me, you know, he's clearly, the guy is a loser. Cô đang hỏi, có người hỏi thầy làm sao mà chạy ra khỏi cái tình yêu. Thầy nói, hỏi ai hỏi thầy là dại dữ vậy. Cô nhìn cái mặt thầy có vẻ kinh nghiệm về rút lui tình yêu được hả? Nếu mà thành công thì sao làm thầy tu làm cái gì? If I were successful in love, why would I become like this? No, I'm not successful in love or getting out of love. Okay? Anyway, so you have to realize that love actually is overrated. The desire is overrated. Từ từ quý vị sẽ thấy là cái tham dục á, nó không lợi cho mình đâu. That's when you're on the road to be able to get rid of it. Thì quý vị mới bắt đầu thấy được như vậy, mới bắt đầu có cái cơ hội để mà gạt bỏ cái tham dục của mình. Until you see that, until people tell you that, you know, they see that, girls, pretty girls, nói mấy cô, gì đâu mà hay ho, right? And until you see that, okay, you have no chance, okay? Because reality is that we cannot convince ourselves it's not good for us. Cái sự thật là mình không thấy nó có hại gì hết. That's why you can't get rid of it. If you see it's harmful to you, then you're able to get rid of it very easily. Khi mình thấy nó có tai hại, quý vị sẽ bỏ được. Okay? So in Buddhism, bên Phật pháp mình, you know, the reality is that you are not willing to let go until you experience pain from that. If you suffer from it, you suffer from it. Phật giáo cái thực tế quý vị sẽ biết là quý vị không bỏ nó được trừ phi quý vị thấy khổ vì nó mới bỏ được. Chạy 30 năm luôn. Okay? Does it help? So you need to see it. If you really are really convinced that the suffering is really bad for you, then it's very easy to drop it. Khi quý vị thấy nó có hại cho mình, nó không hay ho hết, quý vị bỏ dễ dàng lắm. Okay? Just like in the future, you love this girl here, then you find a better girl, you can drop the first one very easily. Thực tế cuộc đời mình đó, quý vị thấy không? Yes or no? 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 Thực tế là quý vị thấy bản tính con người mình như vậy. Như khi mà thấy cái này hay ho mình thích, xong thấy cái khác hay ho mình bỏ này rất dễ dàng. Okay? So that's what Buddhism we do. We tell you that, you know, yes, there's a fun about love and pleasure, happiness and so on. There's something much better called Nirvana. Phật giáo mình nói rất dễ dàng đó là quý vị biết không, cái dục vọng, cái sung sướng, công nhận hay thiệt đó. Như cái vị tu, chỉ có tu, từ từ sẽ thấy cái niết bàn lạc nó tuyệt vời dễ sợ. Khi mà tới niết bàn lạc là cái dục vọng đó easy. Okay? Once you see Nirvana bliss, you say, oh wow, what's a big deal? Okay, my wife,
My husband? Vợ chồng đó nhầm vậy. My car? Red car? Would be nice. Yes, okay. Does it help? That's very simple. If you're able to see it's not good for you, you can drop it. So the trick about dropping the desire is to bring yourself to see what it really is like, what desire really is. Thật ra Phật pháp mình rất là thực tế, thưa quý vị. It's not theoretical at all. It's not a philosophical discussion. Mà nói bàn lưu bàn tới. I know, you know, love is so wonderful because of so and so. And the lady, no, you're missing the point. It's about shoes. You know, that kind of thing. And the other one, you know, the neighbor one behind, oh, it's the hair. And then the other one, he says, oh, it's the 6 abs. So until you see that, it is suffering, you can't get rid of it. Cho tới khi mà quý vị thấy nó là khổ, quý vị mới bỏ được. Không thấy nó là khổ mà chịu thôi. That's all. There's nothing you can do. Okay? Nothing the Buddha can do for you. Phật cũng làm được gì quý vị đó. Chịu thôi. Questions? Ai thắc mắc gì không? Does it help? Okay. So we know that something called Nirvana, bliss, which is far better than all the pleasures that you experience. Nên bên Phật giáo chúng ta đó, biết rằng là cái niết bàn lạc đó, nó tuyệt vời dễ sợ, nó hay hơn tất cả những cái vui sướng mà quý vị có. Okay? And that's why we teach you chant, nhưng tôi dạy cái vị thiền so that we begin to experience gradually what's going to be like. Thành cái thiền nó giúp quý vị thấy từ càng ngày càng lên, càng thấy từ cái lạc nó càng ngày nó càng thanh tao, nó nhẹ nhàng. The bliss gets lighter, gets better, it lasts longer, and so on and so forth. It gets better and better. Nó càng ngày nó càng hay. Okay? Whereas love, it stays flat. Ngược lại, cái tình yêu của quý vị nó một cao nhất cái chừng này thôi. Right, Anthony? It's only this much. It cannot go beyond that. Không thể nào hơn được hết. Whereas bliss increases. Ngược lại, cái an lạc càng ngày nó càng cao lên. When you get to Nirvana, to number 2 here, no residue, it's much higher than Nirvana with residues. The bliss. Cái lạc của cái bên mà niết bàn mà vô dư nó còn cao hơn là cái niết bàn hữu dư. Much higher. Okay? Về cái định vị của cái niết bàn là như con người thì nó phải đi tới một cái cảnh giới nào mới định nó cái đó một cái giới là giới niết bàn. Thì muốn tới niết bàn đó, là phải tới cửu định mới thấy được cái niết bàn hữu dư. The question is, how do you get to this nirvana with residues? I said, to get there, you need to practice, have some spiritual practice until you reach 9th level of samadhi. Then you will experience it. Until then, it gets better and better as you meditate. It feels so much better than before. Rồi, thành câu hỏi là làm sao tới cái trường hợp nào mình mới thấy được cái niết bàn lạc đó. Thầy nói là muốn tới thấy đó phải thấy cửu định đó. Bởi vì là mới bắt đầu hưởng được cái niết bàn lạc thì nó rõ ràng lắm. Cái nào quý vị tu thì càng ngày cái công phu, cái định lực quý vị càng ngày càng cao, quý vị càng thấy an lạc càng hơn. Okay. Từ từ thấy. So actually, you don't need to get nirvana before you're able to let go of your desires. Thì quý vị đâu cần tới niết bàn, bắt đầu bỏ được những cái tham dục của mình. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. Tứ quả là cửu định. Yeah. That's a 4th stage arhatship. You get there, you are able to stop the share section birth and death. Khi mà quý vị tới thành A-la-hán, quý vị
đoạn được, liễu được cái sanh tử của cái thân của quý vị. It's called share section, meaning your body. Phân sanh sự, cái phân thân sinh tử. Okay. Meaning you put an end to the birth of your body. But it turns out at that stage here, you still have very subtle thoughts in the background. Okay. Mặc dù như vậy, người A-la-hán vẫn còn cái tư tưởng nó rất là vi tế, nó ngầm ở dưới. They can't see it, họ không thấy được. Okay. And that's why you need to go to the Bodhisattva level. Quý vị phải tu tiếp cho tới trình độ của A-la-hán, của Bồ Tát rồi. Then you put an end to all that subtle thoughts. Lúc đó quý vị ngừng lại tất cả những cái tư tưởng rất là vi tế đó. Yes, Sarah, you had a question earlier about something. Desire and laziness. How does it? Because if you don't have a desire, you might appear to be like in normal life. Mm-hmm. If you don't have a desire, you might look lazy. Well, we're talking theory here. So the question, the Sarah here says, in the real world, if you come across, let's say your subordinate has no desire, you walk around, so, or someone walk around with, okay, and the boss will worry, say, you have no desire, don't you? Say, oh yeah, I have no desires. Okay. So Sarah says, then people tend to associate no desire with laziness. Yes? Thường trong cái sở, người ta thấy một cái gì mà không có cái tham dục á, ta nghĩ cái bị lười. What about it? Invite them to lunch and see how you eat. No? What do you think? Yeah, they help me out. I haven't had a job for 20 years. Đấy, cái việc giúp thầy một tí đã 20 năm thầy thất nghiệp rồi, còn sao mà thầy trả lời mấy câu hỏi nữa được? Yes? Thầy con thấy không có gì ra là cái người vũ cơ đó, họ rất là có cái tâm họ rất là bình tĩnh trong mọi tình huống, chẳng hạn như đụng chạm trong lúc làm việc, hoặc là họ siêng năng hơn, làm cái công thức cao hơn và vui vẻ cho mọi người ta thấy hết, chứ không phải là không có điều ra là không có tiếng đâu. Từ cái manager cho đến giám thị rồi người thấy hết, một cô worker thấy hết, và họ rất là nhã nhặn với mọi người, công sức họ làm cao hơn, thay vì công việc một người bó 3-4 người, một người họ làm được, mà tâm họ rất là bình thản, không có vui buồn, bất chọc những cái người sắp nổi, rồi lần họ lòi ra thấy. He saw a person no desires at work, and he works very hard, very productive, very highly regarded by his bosses. They don't look at him as lazy at all. He's a big contributor, so it is not associated with laziness. Thầy nó nói là công sở ông có mấy người mà không có tham dục, người ta vẫn để như thường, người ta vẫn cho tăng chức rồi cho tăng lương này nọ như thường, tại vì ông làm giỏi quá. Okay. And giúp đỡ người khác nữa. That's the answer right there. You got it? What's the answer? Nghĩa là sao? What does it mean? Just do your best without having so much desire. No. What else? What does it mean? Nghĩa là sao? When you talk about desire here, để nói cho rõ, this is why, you know, this is why you should not be confused about these things. Quý vị đừng có hiểu lầm những cái chuyện này. When people talk about desire, em nói về cái vô dục, cái dục vọng. Okay? It's because there is an ego that desires. Khi nói dục vọng là nói về cái bản ngã nó tham muốn. Right? He says, I want to be rich, tôi muốn giàu. I want to be famous, tôi muốn nổi tiếng. Okay?
I want to have 3 girlfriends. Tôi muốn có 3 bồ. You know, the guy is still laughing. You like this lecture, don't you? How about 4? Yeah, the Dharma can be very worldly. So there is an ego that says, I want this, I want that. Cái dục là có nghĩa là có một cái bản ngã đứng sau, nó muốn này, muốn nọ. And why is it suffering? Tại sao nó khổ? It's you suffer because you cannot get what you want. Lý do mình khổ tại mình không tìm được cái mình muốn, đạt cái mình muốn. Yes or no? Right? So there's an ego that is unhappy when his desire is not met. Nói cách khác, có một cái bản ngã mà nó rất là buồn, khổ, tại vì nó không được theo ý muốn. Okay? I want to go to the mountain and cultivate. At some point in time, I wanted to really go to the mountain and cultivate. Like a true cultivator. Oh. What, I did hear a snicker somewhere. Thank you, Sarah. You can count on Sarah. Người cười khẩy. Okay, it is for a Chan professional is the ultimate test. Cái người mà tu thiền là ai cũng muốn tôi lên núi, tôi tu trên núi. I want to go to the mountain. That's what we all tell each other. Mình cứ khoe với nhau. Tôi đang chuẩn bị lên núi. I've been telling my co-Chan cultivators. I said, I'm preparing myself to go to the mountain. I've been telling my students that for the last 12 years. 12 năm từ đó học trò vậy. I'm waiting for a chance to go to the mountain. I'm ready. Thì chuẩn bị xong rồi. Okay. And the fact that you can't. You đi không được. You can't get what you want. And that's what makes you afflicted. Vì không được theo mình tỏi ý như mình mới khổ. So what do you do? Làm sao bây giờ? I want to go to the valley. Mình lên núi rồi mình xuống thung lũng. Does it help? No. So you substitute desire with desire. You are only substituting suffering, that's all. Dissatisfaction. Nếu quý vị thế cái dục vọng này với dục vọng khác, quý vị chỉ thế cái khổ khác thôi. So the idea about no desires, you realize that desires is suffering. So you drop desires. Cái vị hiểu đó, khi mình thấy được như vậy, mình nói là cách duy nhất là mình không có khổ là mình chỉ bỏ cái tham muốn mình thôi. If you want no suffering, you shake your head. I mean, you drop desires. Yes, sir. Do desires sort of build up our attachments, or do our desires come from our attachments? Desires come from attachments. Desires has its basis attachments. Okay? Yeah. Yeah. The desires are based on attachments. Cái dục vọng đó, nó dựa trên cái chấp trước của mình. Okay? So yes, sir. How do you learn without suffering? How do you learn without suffering? Drop desires. You have no desires, you have no suffering. That's that simple. And that's what the worldly people don't understand. You go to school, the more you learn, the more desires you have. Yes? You know, now you find next month, next year, now you said, you know, now I think I'm of age. I think my friends have a car. I should ask for a car. Hint, hint. Funny, huh? Funny. He's worried already. You see? So the more desires you have, the more we know, the more we attach. Cái khổ là mình cần biết, mình cần chấp trước. You know?
We find if you all of a sudden now you learn a new thing and you demand it. You said now before what mom gives you good enough, but now you demand more. You say can I have a nicer silverware? I can have a nicer stuff to eat, and that's what happens. The only way for you to not suffer is to have no desires. When you have no desires, it is so wonderful. That's what people don't realize. Cái mà tức cười lắm là cái vị mà muốn cái cách duy nhất cái vị không muốn khổ nữa là đừng có tham, đừng có dục vọng nữa. Thì từ cái khổ nó không còn khổ nữa. Nó không phải riêng không còn khổ nữa. Sự thật á, khi mà cái vị vào cảnh giới mà không còn tham muốn nữa đó, nó sướng dễ sợ lắm. I'm telling you, your desires, you only feel good when your desires are met, right? Mình có muốn, tham muốn, mình chỉ sung sướng khi nào mình tham muốn mình được mãn nguyện thôi. Yes or no? And when your desires are not met, you're unhappy about it. You think about it, you daydream about it. Mình chưa được cái thỏa mãn thì mình cứ mong muốn, ao ước đó. Yes? Like speaking of love, nói chuyện yêu thương, yêu đương. When you're together, you're so happy. Ở với nhau rất là sung sướng. When you're apart, you look forward to being together again. Yes? No? Never experienced before? Oh boy, are we in trouble? Yes, ma'am. I think the lady, what she talked about is like the practical life. Now, let's suppose if you have two children, one kid decides to have a bachelor's degree, the other one doesn't decide to have a bachelor's degree, therefore he's lazy. That's what she meant. But the desire in the practical life, okay, I want to get a degree, I want to earn a living. If I'm not achieving it, I'm lazy. That's what she meant. No, not at all. You agree or disagree? Don't be polite, it's okay. We can disagree with her. Don't be so polite, Sarah. No, I myself is confused. Okay, let me explain to you. I'm getting that. I thank you for bringing it back to reality. I'm thinking about love and I got sidetracked. Okay, love and desires. I mean, what she's talking about is suppose you go and you have no desire to work. Okay, mình làm việc mà mình ví dụ cái cô này nói ví dụ tới sở mình không có tham muốn gì hết. Là Canh, for example. You know Canh? Look at her. She has no desires at work. Yes or no? Đúng không? Tới sở làm đừng có ham muốn gì đâu. Đúng không? Không muốn gì. You want to look at her and say, Canh right there. The count, one black, two black. Okay, that one right there. You look at her, you say, she goes to work, she really have no desires. She doesn't need to say, I need to make a lot of money today. Not for her. Cái cô này, cô đi làm việc, đâu phải cô nói là tôi phải làm được nhiều tiền, tôi mới vừa ý. Đâu có. Làm thôi, right? She works. Hả? What? Sao biết được? She said, how did you know? I'm your teacher, I'm supposed to guide you. Thầy nói là thầy của cô. Thầy phải dẫn đường cho cô chứ. It's so easy. Even she sits there, I can tell she has no desire even to go to Nirvana. Thầy nhìn cái mặt cô này giảng về Niết Bàn, nhìn cái mặt cô rầu vậy sao nói cô này cũng không muốn đi Niết Bàn luôn nữa. You call her lazy? Cái ông sếp đó cô nói cô là lười đó phải không? Đâu nói con lười đó. She works very hard, but she has no desire. Làm việc rất là tinh tấn mà không có tham muốn gì. That's one example, một cái ví dụ. Why is that? Why is that? Huh? Why? I tell you. She works for others, not for herself. Làm cho người khác, không phải làm cho mình. She works because support her family, làm việc để mà lo cho gia đình mình.
Right? You cannot call them lazy if they have no desires. Họ làm việc tại họ phục vụ cho người khác, cái đó không thể gọi là lười được. Nhưng mặc dù họ không muốn cho mình. When we talk about no desires, no desire for yourself. Mình nói cái vô dục này là cái vô dục cho mình, cho cả cái cá nhân mình. Okay? You have no desire for yourself. Cá nhân mình không tham. Okay? But we want to help others. Mặc dù như vậy, mình muốn giúp người khác. That's the state we're talking about. Mình nói về cái chuyện này. Right? Okay? Okay? So that's why the fourth stage, Arhat, he has no desire for himself. Cái người tứ quả A-la-hán, người ta không có tham gì cho mình hết á. But they want to help others. Nhưng họ vẫn muốn giúp người khác vậy thôi. Okay? Does it help? So, so these people are not lazy at all. Thành những cái người nào không có lười đâu. They work very hard because they have plenty of reasons. They have even more reasons to work harder. Họ còn nhiều cái lý do hơn để mà làm việc cực khổ hơn. Okay? Cái vấn đề là không phải làm việc cực khổ con à. Cái vấn đề là mình muốn giúp nó, là cách giúp nó là tốt nhất là cách nào. Chứ không phải là cái công mình nó chưa đủ. Okay? I explained to her, it's not about work. It's about what is it I can do to help them. Okay? Chứ mình bỏ công này nọ thì cũng giống như Tần Thị Hoàng vậy. Ông làm việc cực khổ xong con ông đâu có hưởng được đâu. Okay? As I explained to her you this morning, that Qin Shi Huang, that emperor, he killed so many people to take care of his family, to give everything he had to his son, and then the son couldn't take advantage of it. Cuối cùng có ông đâu có hưởng được đâu. Couldn't. Right? So be careful. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. Hi, Kim. Ladies first. He's a gentleman. He knows. What if someone falls in love and then, he or she decides that I'm going to work to my best for her? That sounds like you are not selfish under the name of love. So, Come again. okay. So Don't be so relaxed. Say, what if? Yes. Too much time for you. I would recommend you slow down a little. Okay? Cô này thiền quá, bây giờ nói là... Yes, louder please. Don't be like your neighbor. Okay, if, let's say someone falls in love with someone, Yes. kind of a man, and then, A woman falls in love with a man. right, and then she, it's a desire in the beginning, but she realized that, she want to sacrifice her life for The man. man. Oh, wow. Who is she? She says, as a woman falls in love with a man, and at first it's true love, and then she realized she wants to sacrifice her life for the man. My question is, who is she? Does she have a name? Có người có hỏi với thầy, bây giờ có người ta yêu đương, cái cô này yêu đương với ông kia, lần đầu yêu đương rất là say mê, sau cuối cùng mình khám phá cô là muốn hy sinh cuộc đời của cô cho ông ta. Mà hỏi tên mà cô không chịu nói tên cô nào. Yes. So is it, so it's not selfish for her. She found someone that she needs. Can sacrifice herself for. Right, for Right. life. Okay. And then, So it's a good thing? yeah. No, it's rather stupid. Câu hỏi là nếu mà tôi hy sinh cho người khác như vậy thì như vậy là có lý là không? Thầy nói gì dốt quá, dại dữ vậy. What's the matter with you? Find someone who loves you more than you love them. That's what my mom says. My grandma says. He says,
in the future, you should find someone who loves you more than you love them, then marry them. That's the best piece of advice I've had. Probably I couldn't find anyone like that. Bà nội thì vậy thôi, sau này mí mà lợn lên, mí kiếm vợ mà vợ thương mí hơn, mí thương hẳn, thì cười hẳn đi. Nó là vợ, it's still what we're talking about is not quite what unselfishness. Okay. Cái này vẫn còn cái ích kỷ ở trong. Where is the selfishness in her story, in this woman? Cái người đàn bà này vẫn còn ích kỷ như thế. This woman here is still selfish. Cái người phụ nữ này đó, okay, vẫn còn ích kỷ như thế. Cô Nhập Lạc, ích kỷ chỗ nào cô? Ích kỷ cổ là cổ còn hỏi lại. Cô hỏi lại. Dạ, con nhất định là cái tâm không cần hỏi. Không cần hỏi. She says, will you she says, ruler says, will you reciprocate my love to you? Okay? Anyone else? Yes, Sarah. I guess the choice of word when you use sacrifice, that means like, is that mean kind of soften? Close, very close, dear. She's my favorite, when I say. Yes, sir. There's still an I in there. There's an I? Yeah. Where? Hôm nay vẫn còn mắt, đâu mắt đâu? Mắt nào? Which eye? Self. The self. Why didn't you say earlier? These Germans. Close. A little bit closer. I favor men over women. Ego. Chim diều hâu. Yes. Where is the selfishness? Ích kỷ chỗ nào? So that she feels good. She feels good? Yes. No. What her problem is that can we speak in public? We don't have names yet, right? She hasn't revealed who it is yet. He hasn't revealed herself yet. Names yet. It's selfish because she wants to sacrifice. It's not I, it's a she. You're wrong. There's a difference. It's a she. She says, she. She wants to sacrifice. Okay? She wants to sacrifice. There's a want here. I want to sacrifice. You still have want. She still has wants. I don't have that want. Not anymore. She said, come to think of it, you're right. I don't want it anymore. Từ vạch đuôi chuột ra hết. Now you reveal your true natures. Okay. You want. That's a mistake. If you really sacrifice, you should sacrifice. There's no wanting. Thầy nói cái này rất là tế nhị. Cái cô này cô nói kể cái chuyện này, cái người này muốn hy sinh. Thầy nói vì cái muốn đó là nó tai hại. Cái người thực sự hy sinh không cần muốn, chỉ hy sinh thôi. Agree? Those who really sacrifice themselves, like Gandhi, you ask him, do you see yourself sacrificing? Gandhi said, who? Who's sacrificing? Who's making sacrificing? No one. This is what I do. Was that clear? Nghe rõ không?
Cái người này vẫn còn thấy là tôi muốn hy sinh. Còn cái người gì hàng như ông Thánh Gandhi, hỏi ông có hy sinh là không? Hy sinh cuộc đời là cho phục vụ như nhân loại, dân tộc ông. Tôi đâu có ai hy sinh đâu. Tôi đâu có hy sinh đâu. It's no sacrifice. Okay? Oh, she disagrees. Yes. So if I change the word instead of sacrificing, if she want to help again. It's better. I agree. It's slightly better. Without expecting anything. Without expecting anything. Right. Yeah. That's even better. Right. Go on. Are you done? Yeah, so at the end, from outside, it's the same behavior, but what is her intention that separates, her own desire from... No. What's wrong with her now? What's wrong with her now? You have so much to learn, girl. Okay, we first of all, this woman is very good. She says, I don't want to help anymore. I just help. Yes? You're not being honest. In the future. Cô này nói bây giờ thầy nói có lý, bây giờ tôi chỉ không muốn nữa, tôi chỉ giúp thôi, chứ không muốn nữa. Cho nó cô xả với tôi. Okay. Deep in your heart, but you're not going to say it. Yes? It's dishonest. Shame on you. You don't try to fool your guide. You don't say, hey guide, I want to go to Los Angeles. Actually, you really want to go to New York. Can't do that. Okay? It's not fair. You should pay double. Never mind. Okay. Confusing because, in helping him, that doesn't mean that I impose my will on him. I can, ultimately, I can listen to him and then what he wants, and then I can guiding him and helping him. Mm-hmm. And so that is okay then. Yeah, it sounds good to me. Okay, next. It's almost impossible, but if that is, Yeah, work on it, okay? Keep working, keep at it. Meditate some more, my dear. Thiền thêm đi. There's a question here. It will be forever. I mean, it's going to take forever. Yes? You have a question? Oh, yeah. Yeah. What is the difference between desire and motivation? Desire and motivation. Yeah. Okay. Again, desire. Usually when we talk desire actually, when you desire something, is for yourself, to make yourself happy. Okay? What this unnamed person here, over there, okay? He says, I have no desire for myself. I only desire to help my ex. I mean, my man. Okay. Cái người này nói là tôi không muốn là tôi không muốn là gì cho tôi hết, tôi chỉ muốn giúp cái người chồng của tôi, chồng cũ của tôi thôi. Okay. Okay. Actually, you really believe that? Quý vị tin như được không? What I'm hearing is that I want to help myself. I'm not helping my ex. I'm helping myself. Because it makes me happy to serve my ex. I feel compelled to do that. I want to do that. I want. Huh? Okay. So there's still an I here who's driven by desire. That's why she suffers so much. Quý vị thấy không? Cái người này nói là tôi muốn giúp chồng cũ tôi. Okay? Nhưng đều xong thầy nói là cô muốn là cô chết rồi, nhưng mà nói thôi tôi không muốn nữa, tôi sẵn sàng giúp đỡ. Thầy nói là cô nói gì đó không quan trọng, cái quan trọng nhất là cái tâm cô đó vẫn muốn như thường. Cô không nói cũng chừng đó thôi, nhìn cái mặt cô này rõ ràng cô vẫn muốn
muốn cái ông kia như thường, muốn giúp ông kia như thường. Ok, thì cái đó là cái chết rồi, cái đó là cái khổ. If you still have desire, then you're suffering. Okay, and your question is desire and motivation. Okay. The desire will motivate you to work harder for yourself. That's a good thing. Okay? Cái ham muốn với là cái sự vận động, sự cố gắng là nó liên hệ sao? Tại nó mình muốn thì mình mới có dốc sức mình làm việc. Right? You desire. That's why you work harder towards your goal. It's a good thing. Okay? However, the people who have no desires for themselves, những cái người mà không có cái tham muốn cho mình, then what is their motivation, right? Thì câu ý ông này hỏi nếu những người mà không có tham muốn cho mình đó, thì cái động cơ thúc đẩy họ làm việc là cái động cơ gì? Yeah. One hard question at a time, my friend. Now he's scaring away the potential customers. Just kidding. It's okay, let him be. Let him be. Just don't feed him tonight. Okay, so the people who have no desires, how do they find motivation for themselves? Những cái người mà không có cái tham muốn thì họ làm việc sao? Làm sao họ có cái động cơ thúc đẩy họ làm việc bây giờ? How? Yes. Con nghĩ những người đó là họ có một lòng thương bao la, cho nên họ mới không có động cơ. Ví như là họ vẫn làm được việc nhiều, nhưng mà họ không có sự ham muốn gì những điều đó trên cuộc sống. Họ vẫn làm việc nhiều. This is the first timer, so special bonus. Very good. Exactly. Okay, she gets it. Okay. Nói đúng, nói rất là đúng. Thiệt ra những cái người mà không tham muốn cho mình, mấy người đó làm việc dễ sợ lắm, động cơ khiếp lắm. Actually, the truth of the matter, people who have no desire for themselves, they're much more motivated than a typical person. Because what happens, the truth of the matter is that when you motivate to serve yourself, you change your mind down the road, say, I'm tired of it. Okay? Let's do something else. You drop out. Okay? Thì thật là quý vị, khi mà nếu mình tự làm được phục vụ cho mình theo cái nguyện vọng của mình đó, thì quý vị có sức làm việc thiệt, thì trong tương lai cái việc sẽ đổi ý mà quý vị sẽ bỏ cuộc. Okay? Tại vì cái bản ngã cái việc nó đổi ý rồi. Because your ego says, I want something else. That's why you drop out. Mà quý vị bỏ cuộc. Whereas when you're motivated by others, ngược lại khi mà quý vị cái động cơ thúc đẩy quý vị do người khác á, because others needs, not your needs, nhu cầu của người khác chứ không phải nhu cầu của mình, then your drive is much bigger and much longer lasting. Thì lúc đó cái động cơ thúc đẩy quý vị nó mạnh hơn và nó rộng hơn nhiều. When let me clarify this for you. That's why she's absolutely right. And he go, I'm only explaining elaborate on what she meant. Cái cô nói thì chị giảng theo cái ý của cô rất là đúng. Okay, what happened is this, and she touched on a very important concept. Cô nói một cái quan niệm rất là quan trọng. When we talk about no desire, khi mà quý vị nói về vô dục, okay, it means that you don't discriminate anymore. Mình không phân biệt nữa. Is it clear? Not clear to you? Quý vị cũng thấy cái đó. Can't you see that you have no desire, you have no discrimination? Quý vị cũng thấy được rằng không có tham thì không còn có sự phân biệt nữa. Can you see that?
Right? For example, ví dụ, okay? If you still have discrimination, nếu quý vị còn cái phân biệt, like you say, I desire to have this for my dog. Tôi muốn cái này cho con chó của tôi. And not her dog. Không phải con chó của người kia. You see that? That's desire. I want this. When you no longer discriminate, okay, then everyone you desire for everyone. Khi mà quý vị mà không còn phân biệt, không còn cái ngã nữa, thì quý vị lo cho tất cả mọi người và lo cho mình nữa. See, you still want to serve only one man. I would serve all the ex-husbands first. Does it make sense? No? Does it help? The motivation is much bigger, okay? And much more profound. You're much more driven. Okay? Anh thầy nói là khi mà quý vị mà không còn cái sự động cơ thúc đẩy quý vị, mà khi mà không còn làm cho mình nữa thì cộng đời nó lớn dễ sợ lắm. Okay? Yes, just a minute. Cái đó mình có thể kêu bằng mình gọi là Phật tâm. Không, Phật tâm nó còn xa, còn rộng hơn nữa. Cái này mình chỉ nói là cái này cỡ này là cỡ người vị tha thôi, chứ chưa phải là Phật tâm. Phật tâm còn khiếp hơn nữa. He says, is this the Buddha mind? I said, no. This is just someone who operates for the sake of others. I'm not only talking at that level. The Buddha's level is something I don't understand. I know it's unlimited. Nó khiếp dễ sợ. Cái tâm không thể tưởng tượng được, bất khả tư nghị. Okay? And some, you know, in the future, you learn more, you see that it's much vaster than that. Nó còn rộng hơn nhiều nữa, rộng hơn không thể tưởng tượng được. Okay? Yes, going back to you, my dear. It'll be ideal if, you know, if I'm not married, you know, I was married to someone and then, you know, had a baby. But it happened already. Mm-hmm. So in order to reverse that one and then try to, you know, be free from those life chains, Mm-hmm. I still think that the reason I wanna help my ex is that because. Oh, so you or she? I mean, since You or she? Thank you. You remind me. I didn't even think about that, but it happened. So ultimately. I'm so sorry. I reveal your identity. You guided me into this one. So I want to help him because we share kids together. Yes. And then I'm not in a position to help other people, but I, you know, in a very selfish mind, I feel like, you know, if I at least help two kids, two human beings in this world, Uh-huh. that's the beginning of the, you know, good act of Buddhism. Great. It's very good start. Okay, my theory. So, in that term, if I'm really, you know, if I can, I want to detach my attachment, you know, like to my kids, and then let them be on their own, and then get enlightened. That is my, you know, my desire. Mm-hmm. And then in the turn, if I can influence or help Mm-hmm. my ex, Uh-huh. then they're gonna grow faster in terms of get. Oh, yeah. Why do you go so hard? Send an appeal and let Amitabha Guru take care of it. No, it's too complicated. So complicated. I'm kidding. But I see where you're coming from. Okay, let me give you an analogy. Okay, câu hỏi nó hơi phức tạp, chứ mình đụng vào cái đời riêng tư người ta, mình nên đụng mà. You should not go to delve deep into people's private lives. Okay, it's not. You know, has a halo here behind me.
Không nên vào chi tiết cuộc đời riêng tư là quá. I mean, I use it for fun, but it gets to a point where it's better to talk in general terms, and you understand why I'm going to get it. Thế bây giờ phải nói một chuyện tổng quát thôi, quý vị nghe quý vị sẽ hiểu. Okay. A lot of my students, including myself, người xuất gia chúng tôi đó, okay, our families blame us. Gia đình chúng tôi trách chúng tôi. Why are we so inferior? Tại sao chúng tôi bất hiếu như vậy? Why is so inferior? Meaning you still have living parents who need you. How can you abandon them and you know, and shave your head and you know and live such a selfish life? Tôi nói là tại sao chúng tôi quý vị cha mẹ còn sống, mà tại sao quý vị cạo đầu đi sống chỉ cho mình thôi, không lo về cha mẹ mình? How can you be so selfish? How can you possibly become enlightened? Làm sao mình có thể giác ngộ được? Yeah? Fair question. Yes? Who said yup? First time I forgive you. There's rules here. So what do you have to say for yourself? What do we have to say for ourselves? Okay? And I teach them. I said, this is what you tell them. And it didn't quite work. I said, we are abandoning two parents. Chúng tôi bỏ rơi hai cha mẹ. But we are to serve 10,000 parents, để phục vụ cho 10.000 cái vị cha mẹ khác, including those two. Trong đó có hai người đó luôn. That's what we're doing. Chúng tôi làm như vậy. You see the analogy? You say, I'm limited. And you can say, oh, but you're limited. You can't serve them. Okay? No, we're not limited. We serve them the best way we can. There's no limit. It's not limited. It's no unlimited. We just try our best. That's all we have. Sometimes all we have is one prayer. Sometimes we don't eat, so that, you know, maybe the blessings from eating here dedicate to you. That's why these people fast. They're supposed to do that. Oops, I didn't tell them. When you don't eat, you can say, for my abstinence here, for my suffering from abstaining from food, I'd like to dedicate to my wife, my lovely wife. Okay? So that she has food, and she has great food and good food the rest of her life. You can do that. You can do it. Say, I can dedicate this to my parents so that they're well taken care of. It's not money. It's blessings you provide them with. Thành mình có thể mình nói là mình không có tiền, mình không có khả năng, nhưng mình nói là bây giờ tôi nhìn ăn, tôi nhìn đói này, thì những miếng ăn mà tôi nhìn ngày hôm nay ấy, cái phước đức này, tôi muốn gửi cho cha mẹ tôi, để cha mẹ tôi được đầy đủ đời đời kiếp kiếp. Thành mình cho tôi cái phước, đâu phải cần cho tiền đâu. You don't need to give them money. You don't need to give them. So we help them in other ways, in much bigger ways actually. Okay, and not only we provide to them, but we also, the fact we're serving 10,000 men. In the future, these men will come and help my parents. Yes? They owe me. Therefore, they will pay towards my parents. Yes? Mình nói mình phục vụ cho 10.000 cái vị cha mẹ khác. Okay? Thì phải sau tương lai những cái người này tới trả lại cha mẹ mình không? You have to think big. You cannot think so small. It's because you're discriminating. Cái tâm quý vị nó còn phân biệt. That's why you said, you know, I want to start small and go like this. It doesn't work like that. Okay?
personally, that's, you understand the analogy. Instead of saying, I serve my parent, I serve this person. I serve everyone. And may these merit and virtues, blessings I'm generating, benefit him as well. That's the Buddhist approach. Anh cái vị biết không? Thay vì mình nói tôi hy sinh phục vụ cho cha mẹ tôi, cho vợ con tôi này nọ, những cái người nữa nói là những người như là họ được dạy là họ hy sinh hết cho tất cả chúng sanh, cha mẹ của chúng sanh. Thì bây giờ những cái phước đức đó, họ có được bao nhiêu đó, thì cha mẹ họ sẽ được hưởng tự động. Tại vì nhờ họ hy sinh của cha mẹ của họ thì những cha mẹ của chúng sanh hưởng được. It's because these people, because of your sacrificing your parents, that's why all the 10,000 parents can benefit from your work. Okay, so it's far greater help, and they go towards your parents. You see that? Stop discriminating. Bớt cái tâm phân biệt đi. That's how you generate more blessing. Bớt hơn phân biệt, tự động cũng bị tạo nhiều phước hơn nhiều. Okay. Mình hy sinh, mình làm việc đó, thì nhớ hướng công đức cho tất cả chúng sanh để cho tụi nó hưởng. Chứ đừng có nói ta làm bao nhiêu ta để cho tụi bay đó, thì tụi nó xài hết phước cũng chừng nó thôi. Thì tụi nó mới được cái phước giải thoát không? Hiểu không? Giúp hết tất cả chúng sanh. Cho. So that's what in Buddhism we do. We help everyone. And from the blessings of the vast mind, blessings generated from that act of unselfishness, một cái hành động nó không có cái bản ngã trong, nó tạo rất nhiều phước. It generates tremendous blessings, much more so than you do for yourself. Quý vị làm như vậy, phước tạo ra nó vô tượng, vô lượng, vô biên. Hơn là mình làm tạo phước cho mình nhiều. Okay? Cái phước đó, now you can give to whoever you want. Đưa ai người ta hưởng, người ta giàu, người ta sướng vậy, sung sướng vậy. Okay? Does it help? Yes? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes? Mm-hmm. Can you give them some advice at what point that when it's too much desire on, playing games? Playing games? Playing games is a good thing. It's called initial courtship. Actually, they're a good thing. The games are a good thing. Cái chơi nó a good thing because actually it makes your mind very fast. Nó tập cái óc thì nó lẹ lắm. Mind-eye coordination, it requires a lot of that. But what these kids don't realize is also it has some detrimental effects. Mấy em bé không biết rằng là chơi nhiều quá cũng có tai hại lắm. It drains your energy. If you play a lot, don't you feel like your feet are cold, your hands are cold? Yeah, you play to that point. Video games, you stay up all night and play until you're so tired and your feet are so cold and your hands are cold, and yet you're still playing. Yes? No? Try it. Now my point here is that it's fun. Entertainment is important. Thầy chủ trương thầy vui là chuyện tốt. Okay? Like we go on vacation, we get tired. Have been on vacation, you come back, you're tired, right? You're more tired than when you left. No? Cái vì đi nghỉ hè, nghỉ hè về mệt nhòi, mệt hơn trước mình đi nữa, phải không? And you wonder why is that we are going on vacation? My wife keeps on insisting, let's go on vacation. Vợ mình bắt mình đi nghỉ hè hoài, mình về nghỉ mình mệt nhòi. Why do you do that? Beats me.
Why do you get married? Beats me. Just kidding. Nó chọc chơi vậy. Cái nói nghĩ tức cười. Mình nghỉ hè về mình mệt nhòi, mệt hơn lúc trước nữa. Mình hỏi tại sao người ta đi nghỉ hè hoài vậy? Thì mình hỏi ngược lại, tại sao cứ vợ làm gì vậy? Cái đó trong kinh hôm qua nói là lấy khổ bỏ khổ. Something like sâu xa như vậy. Đúng. So to me it's important to have pleasure. Okay, đối với thầy cuộc sống phải có cái vui ở trong. If you live the life without pleasure, it's very miserable. Cuộc sống không có cái thú vui, nó buồn vậy sao? If the kids like to play games, there's nothing wrong with it. Nó cho nó chơi chuyện tốt. However, there's a downside to it. Nó có cái tai hại. In that it drains them. It makes their body weaker and harder for the bones to grow and become, you know. Are you listening? You know, if you drain your body like that, your body is not healthy, so it doesn't grow properly. Quý vị biết chơi mà dùng sức quá nhiều nó tai hại dễ sợ lắm. Okay, cái cơ thể mình không được tốt, không được khỏe mạnh. So it's important. It's okay to play, but in moderation. Phật giáo mình như vậy, mình chơi vừa vừa thôi, đừng chơi quá lâu. I would limit them to 2 hours. Okay, and if they have good grades, 10. I think I have new recruits. You agree? I mean, you gotta have fun. Đương nhiên mà tôi, nhưng but to me, there's moderation. Like you need, you know, maximum 2 hours a day. And if you work hard and you get better grades, and then you can play more. You can. It's, to me, it's incentives. Okay, it's okay. Đối với thầy là mấy cậu mấy em mà đi chơi mà chuyện đó tốt, tại vì cho nó đi chơi còn hơn nó đi làm chuyện tập bậy khác. It's better from a parental perspective. Hi girl. From parental perspective, it is much better to let them play something that's harmless. Okay, then because you know, if without entertainment, they're going to try drugs, they're going to try all kinds of things that are bad for them. Mình không cho nó chơi đó. Những người bạn bè khác rủ rê đi chơi chuyện khác tầm bậy hơn, phiền lắm á. Chơi thuốc phiền, nó uống rượu rồi nó đi ăn cắp nữa, nó phiền lắm. Give them some entertainment, keep them busy, but in moderation only. And if they really like it, use the motivation. If you want more, you deliver, you get me good grades, I let you play more. I have no problem with it. Đối với thầy á, thầy là nó muốn chơi nhiều, sẵn sàng cho chơi nhiều với điều kiện nó học giỏi. Okay? You like it? Oh, this is beautiful. This is. Let's do it. Don't you like it? Huh? Yeah. All right. Does it help? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? We have 8 more minutes. Yes? Are we all happy and satisfied? Yeah, ai cũng thỏa mãn phải không? I want you to know we BS for 2 hours and we didn't talk about anything. Quý vị thấy nói pháp nó khổ vậy, nói tầm bậy tầm bạ 2 tiếng đồng hồ hết rồi. All right, so delicate. Yeah. All right. Hey, selfie. Any other question? Last chance. Last chance. Yeah, last chance. Yeah, last chance. Hey, get closer. Yeah. No, Sweden. Oh yeah, Sweden. Noma. Yeah. Closer. Okay, picture time, photo time, Kodak time.
Anyway, so number 3 is the Nirvana of the Buddhas. Cuối cùng, cái hoài niết bàn thứ 3 là niết bàn của Đức Phật. It is a state I don't know what about, but I assure you it's even more wonderful than the other two Nirvanas. Thì không biết cái niết bàn của Đức Phật, tại vì không có sách nào nói hết. There's no books talks about this, so I don't know. So I just I believe that it will be even infinitely better than number 2. Thì hoàn toàn tin tưởng cảnh giới của Phật nó còn tuyệt vời, một cách vô tận hơn là cái niết bàn của Bồ Tát. Much better. Okay. And finally, there is other names for the Nirvana. Trong Phật giáo mà có những danh từ thì ra nó cũng nói là một thôi. It's called stillness, gọi là cái tịch, extinction hoặc là diệt, liberation hoặc là giải thoát, not produce, not destroy, vô sanh, bất diệt. Okay. Those are different concepts of Nirvana. Cái đó là những cái danh từ nó nói về cái khái niệm của niết bàn thôi. Okay. As I said a few moments ago, nói này, you must have fun in life. Sống phải có cái niềm vui ở trong. Okay. And the motivation for all these cultivators and những cái động cơ thúc đẩy những người tu hành is because they want to experience this wonderful thing called Nirvana. Họ muốn chứng đáng được cái gọi niết bàn ấy tuyệt vời không thể tưởng tượng được. It is so wonderful. All right, it's by far the biggest accomplishment you can make in your life. Đây là cái sự thành tựu mà lớn lao nhất trong cuộc đời cái việc có thể có được. And the Buddha is if you attain this nirvana, Buddhist nirvana, you have what is called the supreme state of being. Và cái vị đắc được cái niết bàn của Phật, cái vị sẽ đắc được cái cảnh giới mà nó vô thường. It's nothing higher. It's their stature. People want to be general, people want to be president, people want to be king. Người ta quý vị biết muốn giàu, muốn làm tổng thống, muốn làm hoàng đế. But they all so much lower than the Buddha fruition. Nhưng để tất cả những cái địa vị đó nó rất là thấp đối với cái quả vị của Phật. So far so good. Okay. And you don't need to get to the Buddha state, cái việc không phải cùng tới cái cảnh giới Phật, to experience stillness, extinction, liberation, or not produce, not destroy. Không phải cần tới đó cái vị mới linh nghiệm được, mới cảm giác được những cái tịch, những cái diệt, những cái giải thoát, những cái vô sanh vô tử này. Okay. The arhats, the bodhisattvas experience it already. Ngay những ngài A-la-hán, những ngài Bồ Tát đều thấy được cái đó. Okay, and that is why they are the third. What is it? What do the Catholics call it? The triple something? Huh? The tri something? None of you is Catholic? Không ai Christian? The name of God, the Holy Spirit, then the Father and the Son and the Holy Spirit. The tri, what is that? Oh, tri something? Trinity. Thank you. Okay, the Trinity. It actually in Buddhism, the third thing that is part of Mahayana is the sagely Sangha. Cuối cùng Phật giáo mình trong một cái phần thứ ba của Tam Bảo đó là Thánh Tăng, the sagely Sangha. Okay. Not us. We are simply mortal Sangha. Chúng tôi chỉ là người phàm phu thôi. And what you want to do is respect and make offerings to the sagely Sangha. Bởi vì nên cúng dường, nên lễ bái những cái vị thánh tăng này. All right?
And that's how you plant blessing. Như vậy cái phước báo quý vị nó vô tận vô biên. Any questions? Anh thắc mắc gì không? If not, then you've been good sports. And let's stand up and do the rebirth transference for this lady there. Nếu được, mời quý vị đứng dậy. Mình hồi hướng công đức này để mà giúp cái bà cụ đó đắc vãng sanh. All right. So page 38 of the small booklet.